Cô xin chào tất cả các con. Cô rất vui khi được gặp lại các con trong giờ học ngày hôm nay. Trước khi vào bài học, cô có một câu đố muốn thử tài chúng mình đấy. Các con đoán xem là gì nhé? Chẳng phải là chim mà bay trên trời, chở được nhiều người, đi khắp mọi nơi. Đố các con là gì nào? À đúng rồi, máy bay là đáp án đúng đấy. Các con ạ, máy bay là một trong những phương tiện giao thông chở được nhiều người và hàng hóa từ nơi này sang nơi khác rất nhanh và thuận tiện đấy các con ạ. Chúng mình đã nhìn thấy máy bay và đã được đi máy bay bao giờ chưa? Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các con gấp chiếc máy bay thật là xinh nhé. Bước 1. Chọn tờ giấy hình chữ nhật. Chúng mình phải chọn tờ giấy cho thật phẳng. Bước 2. Gấp đôi tờ giấy hình chữ nhật theo chiều dọc. Khi gấp xong, chúng mình dùng tay miết mạnh để tạo lớp gấp. Sau đó mở ra. Ở giữa có một đường gấp. Bước 3. Gấp hai góc trên của tờ giấy xuống, sao cho trùng với đường gấp ở giữa tờ giấy. Dùng tay miết xuống để giữ cố định lớp gấp. Hai góc vừa gấp sẽ tạo thành một hình tam giác trên đầu tờ giấy. Chúng mình chú ý gấp cho hai góc vào sao cho bằng nhau nhé. Bước 4. Gấp đôi tờ giấy sao cho góc nhọn của hình tam giác trùng với mép của tờ giấy. Chúng mình cùng quan sát cô thực hiện nhé. Bước 5. Sau đó, chúng mình lại gấp hai góc chung với đường giữa của tờ giấy như bước 2 để tạo thành một hình tam giác. Khi gấp xong, chúng mình phải nhớ dùng tay miết mạnh để tạo lớp gấp của hình gấp. Phần còn thừa của tam giác chúng ta gấp ngược lên làm thân máy bay. Bước 6. Gấp ngược tờ giấy lại. Các con chú ý làm theo hướng dẫn của cô nhé. Sau đó gấp ngược lên làm cánh máy bay. Các con chú ý gấp đều và miết mạnh. Để tạo lớp gấp, cô đã gấp được một cánh máy bay rồi. Và bây giờ cô sẽ gấp cánh thứ hai, cũng tương tự như cánh thứ nhất. Cô gấp ngược trở lại và miết thật mạnh để tạo lớp gấp. Chúng mình phải gấp hai cánh thật cân thì máy bay bay mới nhanh được đấy. Sau đó mở ra. Cô đã gấp xong chiếc máy bay rồi. Chúng mình thấy chiếc máy bay có đẹp không nào? Vừa rồi cô đã hướng dẫn chúng mình gấp chiếc máy bay rồi đấy. Chúng mình có thấy gấp máy bay